Dạ Nam Mô Di Đà Phật. Dạ hôm nay là có mấy cô chú anh chị em bên đây cũng là nghệ sĩ, dạ bên câu lạc bộ chuyên nghiên cứu và vinh danh văn hóa của Nam Bộ xưa, thì đến quý tự để thắp hương cho Đức Phật nhân mùa Du Lan. Dạ xin nhờ thầy cũng hỷ xả cho phép vào bên trong chánh điện, nhờ cũng độ chuông giúp dùm cho phái đoàn để thắp hương kính lên Đức Phật. Dạ quý quá, xin mời vào. Xin mời. Dạ cảm ơn thầy. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Thường chúc nhân sanh đạo đức thường hành, Phật nhật tăng quy pháp luân thường chuyên. Nguyện cầu cho phong điều vũ thuận, quốc thới dân an, tứ phương bình định can qua. Tức Phật pháp tăng tam bảo, gia gia vô cơ cần, sư sư thời lai chi trì. Trên quân sư quân dục, dưới phụ mẫu sanh thành, đàn na tinh thi chủ ân. Tăng tích phước điền, pháp giới nhân thiên tề thành Phật đạo. Phục kim kỳ cử quyền, thất tổ đồng đăng qua tạng quyền môn, bát nạn tam đồ cộng nhập tỳ lô tánh hài. Cập kỳ an cho thập phương ba tánh và cửu quyền thất tổ, nội ngoại đôi bên được tai qua nạn khỏi bệnh tật tiêu trừ. Xuân đa kiệt khanh hạ bảo bình án, thu tông tam tai đồng nghìn ba phúc. Phổ nguyện âm siêu dường thới, hải yên hà thành pháp giới nhân sanh tề thành Phật đạo. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật.